Nó rất giống với mặt trăng, với các hố và biển dung nham, nhưng nó có từ trường yếu và lớp không khí cực kỳ mỏng. Những bức ảnh màu giả này cho thấy bề mặt của sao thủy cũng chứa các hợp chất hóa học. Mặc dù sao thủy di chuyển theo quỹ đạo khá nhanh quanh mặt trời, nó quay lại rất chậm. Vì thế một ngày trên sao thủy tương đương với 176 ngày trên trái đất. Bề mặt hướng vào mặt trời rất nóng, tới hơn 400 độ C, trong khi bề mặt cách xa mặt trời lại rất lạnh, tới âm 180 độ. Hành tinh này là thế giới bí ẩn. Nó được hình thành như thế nào và tại sao nó lại có lõi sắt bên trong? Mariner 10 là con tàu vũ trụ đầu tiên bay qua sao thủy vào những năm 1970, nhưng với sự xuất hiện của con tàu vũ trụ mang tên Messenger vào năm 2011, cuối cùng chúng ta cũng phóng con tàu vũ trụ đầu tiên vào trong quỹ đạo của sao thủy. Messenger đã gửi về những hình ảnh đáng kinh ngạc giống như những bức ảnh này về long chảo Coloris, hố lớn nhất trong hệ mặt trời. Hành tinh này còn có các miệng núi lửa và những chiếc hố kỳ lạ tạo thành những vùng có hình dạng giống miếng format Thụy Sĩ. Các cực của sao thủy cũng bí ẩn. Chúng ta đã nhìn thấy dấu hiệu của nước trong các hố đóng băng bị che khuất vĩnh viễn khỏi ánh sáng ở cả cực Bắc và Nam. Một hành tinh gần mặt trời như thế chắc chắn thử thách những ý tưởng của chúng ta về hệ mặt trời. Katie Joy và Dave Rothery đã tới Sensi để cho chúng ta biết vài đặc điểm kỳ lạ trên sao thủy. Giờ đây con tàu vũ trụ Messenger đã định vị được cả hành tinh sao thủy, nhưng vẫn còn nhiều câu hỏi được đặt ra hơn câu trả lời. Đầu tiên, xin hỏi cô được không Katie? Cô có thể cho biết những thông tin mới nhất từ Messenger không? Messenger di chuyển trong quỹ đạo quanh sao thủy được khoảng 1,5 năm và chúng tôi đã thu thập được lượng thông tin khổng lồ từ các thí nghiệm đang tiến hành trên con tàu vũ trụ này. Vì thế rất nhiều điều mới mẻ về sao thủy, hành tinh gần mặt trời nhất, được khám phá. Thế còn không khí trên sao thủy thì sao? Các cuộc giám sát từ trái đất của chúng tôi cho thấy có các nguyên tử quanh sao thủy hình thành nên phần bên ngoài khí quyển. Không phải là tầng không khí mà là phần bên ngoài khí quyển. Một vài thiết bị trên tàu vũ trụ giúp chúng tôi hiểu hơn về phần bên ngoài khí quyển và bề mặt hành tinh này. Không khí trên sao thủy vô cùng loãng đúng không? Cực kỳ loãng. Thật tuyệt khi phán đoán được bề mặt hành tinh. Thực tế là không có không khí trên đó. Những nguyên tử này có độ khuếch tán rất lớn dù chúng ở đó, và thành phần giúp nạp năng lượng cho chúng rất thú vị. Có những nơi trên bề mặt đặc biệt hơn cả những gì chúng tôi mong đợi. Khi tàu vũ trụ bay qua sao thủy, chúng tôi thấy những chiếc hố với các mảnh vụn phát sáng trên bề mặt. Tôi nhớ là mình đã thảo luận vấn đề này với anh rồi, Patrick ạ. Chúng ta đã thảo luận những chiếc hố này hay những mảnh vụn sáng này là gì rồi đúng không? Giờ chúng ta đang ở trong quỹ đạo quanh sao thủy. Chúng ta nhìn thấy các vùng trũng trên bề mặt. Chúng ta thấy điều gì đó đang di chuyển bề mặt. Chúng ta không biết bằng cách nào. Điều duy nhất mà chúng ta có thể nghĩ tới là bằng cách nào đó chất liệu bề mặt biến mất trong vũ trụ. Có lẽ nó thăng hoa và biến từ chất rắn thành hơi. Đây thực sự là địa mạo kỳ lạ. Đó cũng chính là lý do chúng tôi cho rằng những nguyên tử đó tạo thành phần bên ngoài khí quyển. Mọi người thường so sánh sao thủy với mặt trăng. Về mặt nào đó nó giống với mặt trăng, nhưng xét về các mặt khác thì lại hoàn toàn khác biệt. Nó rất khác biệt. Chúng ta có các khu vực hố sâu lớn cho thấy sao thủy từng bị tấn công bởi các tiểu hành tinh lớn và sao chổi trong lịch sử của nó. Chúng tôi cho rằng hầu hết các lòng chảo với đường kính hơn 300 km có thể được hình thành từ rất sớm trong lịch sử sao thủy, có thể là cách đây 3,8 tỷ năm. Sau đó chúng ta có hiện tượng núi lửa phun trào ở các vùng khác nhau trên bề mặt sao thủy và các lớp dung nham dày phủ kín các lòng chảo cổ đó. Và Messenger đã mang về những chi tiết mới với những hình ảnh về bề mặt, nên chúng ta có thể nghiên cứu vài khu vực núi lửa này. Chúng ta nghe nói tới các hố nước trên sao thủy. Tôi hoàn toàn hoài nghi điều đó. Anh thì sao, Chris? Tôi nghĩ có vài chứng cứ khá thuyết phục. Những dấu hiệu đầu tiên về những gì có thể là nước được hệ thống radar nhìn thấy đúng không? Đúng thế, chúng ta có thể chụp lại các vùng khác nhau trên sao thủy bằng hệ thống radar từ trái đất và phân tích từng hố riêng lẻ trên đó. Trong vài hố địa cực ở cả hai cực, có thứ gì đó đang gửi lại tín hiệu phản hồi radar khá mạnh. Vậy là chúng ta có thứ gì đó nổi lên mạnh mẽ, thứ gì đó có đặc tính có thể giống băng, cũng có thể là lưu huỳnh. Kết hợp với chất rắn nữa. Chúng ta không nói tới sân trượt băng nào đó mà chúng ta có thể chơi đúng không? Không, tôi nghĩ là các viên kim cương nhỏ trong khối đất.
Rõ ràng nước hay lưu huỳnh mới có thể cho những hình ảnh như chúng ta thấy trong radar. Giờ chúng ta biết rằng đây là các vùng trên sao thủy có các đáy hố nằm trong tình trạng tối tăm vĩnh viễn. Chúng khá gần với các cực. Ánh sáng mặt trời chưa bao giờ xuất hiện dưới đáy hố, vậy nên ở đó rất lạnh. Chưa bao giờ có nhiệt độ trên âm 170 độ C hay khoảng nhiệt độ như thế. Trên mặt trăng cũng có hiệu ứng tương tự. Một lần nữa chúng ta lại có bằng chứng từ hệ thống radar về những hố sâu bị che khuất vĩnh viễn ở cực nam của mặt trăng mà chúng ta có thể có vài đặc tính giống như băng. Tôi hoàn toàn nghi ngờ. Khi ai đó cho tôi một cốc đầy nước mặt trăng thì tôi mới thừa nhận là mình sai. Nước đó chắc chắn rất đắt, Patrick ạ. Đúng thế. Dave, Kathy, cảm ơn rất nhiều. Cảm ơn. Patrick này, như chúng ta vừa nghe thấy, sao thủy ẩn chứa rất nhiều bí ẩn. Con tàu vũ trụ tiếp theo cố gắng giải mã những bí ẩn đó là một con tàu châu Âu có tên gọi là Bepi Colombo. Con tàu vũ trụ đó hiện tại đang được lắp ráp ở Stevenage và Chris Knott đang tới quan sát nó. Astrium xây dựng các vệ tinh ở Stevenage suốt hơn 40 năm qua. Dạo bộ dọc những hành lang dài cùng với Jessica Marshall, một kỹ sư vệ tinh và tàu vũ trụ, tôi nhớ tới quãng đường dài mà chúng ta đã đi từ năm 1957 khi con tàu vũ trụ Sputnik được phóng vào vũ trụ tới nay. Ở phòng thí nghiệm Andromeda có 3 vệ tinh đang được xây dựng. Vệ tinh truyền thông này sẽ quay quanh trái đất từ một vị trí cách trái đất hàng vạn ngàn km trên vũ trụ và phát ra các tín hiệu truyền hình số. Nó được xây dựng dựa trên công nghệ vệ tinh mới nhất và chúng tôi được yêu cầu không quay phim bất kỳ chi tiết nào vì các đối thủ có thể nhìn thấy. Đây là thế giới nhỏ với những bí mật được bảo vệ nghiêm ngặt. Nhưng chúng ta tới đây để quan sát vệ tinh Bepi Colombo này. Vệ tinh sẽ quay quanh hành tinh bí ẩn nhất trong hệ mặt trời, đó là sao thủy. Nó được đặt theo tên nhà khoa học đã đưa tàu vũ trụ vào thế giới nhỏ bé của chúng ta. Các thiết bị khoa học sẽ cho chúng ta biết về tầng không khí của sao thủy và chất liệu hình thành nên hành tinh này sẽ được lắp đặt phù hợp với cấu trúc này. Phần ở giữa của vệ tinh 3 phần. Phía sau chúng ta là Bepi Colombo và một bộ phận của Bepi Colombo. Xin hãy cho chúng tôi biết chúng ta có gì ở đây. Đây là phần giữa của Bepi Colombo, tàu vũ trụ đi theo quỹ đạo. Nó sẽ là đơn vị đo khoa học của châu Âu. Vì thế tất cả các thiết bị khoa học sẽ được đặt lên cấu trúc này. Nó sẽ di chuyển theo quỹ đạo và hướng tầm nhìn xuống hành tinh. Nhưng ở đây chúng ta chỉ nhìn thấy 1/3 của thiết bị đó. Toàn bộ vệ tinh sẽ có kích cỡ bằng một chiếc xe buýt. Một bên sẽ là thiết bị chuyển tiếp bao quát toàn bộ sao thủy, còn bên kia sẽ là một con tàu vũ trụ khác, đảm nhận nhiệm vụ quan sát từ trường quanh hành tinh này. Jessica là một phần trong nhóm nghiên cứu mở rộng khắp châu Âu và Nhật Bản, giúp Bepi Colombo sẵn sàng cho chuyến đi dài dưới những điều kiện khắc nghiệt quanh hành tinh đầu tiên gần mặt trời, nơi nhiệt độ sẽ lên tới 350 độ C. Vì nó sẽ di chuyển khá gần mặt trời và sẽ nóng lên rất nhiều, nên đòi hỏi độ chính xác cao để đảm bảo các mảnh thiết bị dài không hướng vào mặt trời. Chúng tôi phải đảm bảo mình đang điều khiển con tàu vũ trụ đi đúng hướng. Đồng thời, chuyến đi tới đó mất tới 6 năm. Đó cũng là thử thách lớn đối với máy móc. Tất cả những thiết bị này được gắn kết với nhau và cùng bay lên vũ trụ trong 6 năm. Sau 6 năm, chúng ta phải tách chúng ra. Đó là thử thách lớn, vì nếu không hoạt động thì nó sẽ ảnh hưởng rất lớn tới sứ mệnh của chúng tôi. Ngày nay, các kỹ sư đang hàn các ống dẫn nhiên liệu lại với nhau và đặt trong các van để điều khiển Bepi Colombo khi nó tới sao thủy. Khác với các tàu vũ trụ thông thường với các thùng nhiên liệu lớn, Bepi Colombo sẽ bay lên vũ trụ bằng cơ chế đẩy ion. Đây là một trong những chiếc chứa khí argon, không phải để dùng cho những con tàu vũ trụ thông. Nó rất quan trọng với cơ chế, nó là chìa khóa giúp con tàu vũ trụ di chuyển chậm lại và đưa nó vào quỹ đạo quanh vẻ hơi viễn tưởng. Tuy vậy, dù vẫn còn là loại công nghệ tương đối mới mẻ, nhưng nó đã được thử nghiệm tốt trong các sứ mệnh vũ trụ được thực hiện trước đó. Một khi bay lên được vũ trụ, các động cơ của Bepi Colombo sẽ sử dụng các hạt khí ga ion hóa nhỏ để đẩy con tàu vũ trụ di chuyển. Các thiết bị đẩy ion được phát triển ở Anh. Hình ảnh từ thiết bị QnetiQ ở Farnborough cho thấy phần plasma màu xanh rất khác biệt được các động cơ ion tạo ra. Trong khi mật độ sương mù tương đối mỏng thì các động cơ ion lại hoạt động vô cùng hữu hiệu và có thể tiếp tục đốt cháy trong những khoảng thời gian rất dài. Chúng là yếu tố lý tưởng cho chuyến đi dài hơn 6 năm qua quãng đường vài tỷ km. Còn có một sự khác biệt cơ bản khác. Đối với hầu hết chuyến đi, các động cơ của Bepi Colombo sẽ hoạt động như một cái phanh, chống lại lực đẩy trọng lực kinh khủng của mặt trời.
Cuối cùng, Bepi được lật lại để lộ tấm bức xạ khổng lồ sẽ giúp làm mát các thiết bị khoa học và cho phép các kỹ sư tiếp tục bước tiếp theo. Dĩ nhiên, khi được phóng lên, nó sẽ phải tương tác mạnh hơn. Và con tàu vũ trụ Messenger được phóng lên sao thủy để thực hiện sứ mệnh của NASA. Khi được phóng lên, vũ trụ sẽ trở thành môi trường tồi tệ nhất đối với một con tàu vũ trụ. Con tàu được đặt trên một tên lửa. Tên lửa được đốt cháy và bắt đầu phóng nhanh ra khỏi môi trường trái đất. Con tàu sẽ bị lung lay cũng như chịu đựng tiếng ồn và sóng nén biên độ lớn. Trên con tàu vũ trụ Ariane 5, khi giải phóng các máy tăng thế thì sóng nén biên độ lớn sẽ chạy khắp con tàu vũ trụ. Chúng tôi phải đảm bảo con tàu vẫn bình thường khi trải qua phần sóng nén đó. Dự kiến sẽ phóng lên vũ trụ vào năm 2015, nhưng đó là khoảng thời gian không quá lâu để trang bị cho Bepi sẵn sàng. Thời gian chuẩn bị khá dài và thời gian để lên tới sao thủy cũng dài. Nhưng một khi đã lên được tới đó, Bepi Colombo được hy vọng sẽ khám phá ra nhiều bí ẩn mà Messenger chưa khám phá được. Trong khi chờ đợi, những hình ảnh về sao thủy mà chưa từng được thấy trước đây vẫn luôn được gửi về trái đất. Nhưng không cần một con tàu vũ trụ nặng hàng triệu kg hay cơ chế đẩy ion nào, bạn cũng có thể chiêm ngưỡng sao thủy. Tháng này chúng ta sẽ nhìn thấy nó từ trái đất vào sáng sớm, ngay trước lúc mặt trời mọc. Quay trở lại khu vườn của Patrick, nơi Pete và Paul có thể cho chúng ta biết thêm một số thông tin. Pete, chúng ta đang ở đây và có một hành tinh nhỏ dễ thương trên bầu trời buổi sáng. Đó là sao thủy mà tôi từng thấy trước đây một lần. Vậy sao? Đúng vậy. Đây là xuất hiện vào thời điểm rạng sáng ngay trước khi mặt trời mọc. Thực sự là nó xuất hiện cùng với hai hành tinh khác là sao Kim và sao Thổ. Chính sao Kim là chìa khóa giúp chúng ta tìm sao thủy. Sao Kim di chuyển giữa sao Thổ và sao thủy trong suốt vài tuần đầu của tháng 12. Nhưng buổi sáng mà tôi gợi ý ở đây là sáng ngày 11 tháng 12, vì lúc đó sẽ có thêm trăng khuyết. Sao thủy là ngôi sao nằm thấp nhất trong tất cả và nó mờ nhạt hơn sao Kim, nhưng vẫn khá sáng. Thật tuyệt khi anh nói anh đã nhìn thấy nó. Và đó là đỉnh điểm của trận mưa sao băng. Vậy là vào ngày 13 tháng 12, anh phải kiếm cho mình một chiếc ghế nằm phơi nắng hoặc ghế lười, hoặc chúng ta có thể gọi nó là ghế nằm ngắm sao. Đúng thế. Chúng ta nằm ngoài trời từ khoảng thời gian trước lúc nửa đêm đến rạng sáng. Đó là khoảng thời gian tuyệt nhất để ngắm nhìn mưa sao băng, tỷ lệ khoảng 100 sao băng mỗi giờ. Chúng ta có một bộ sưu tập các ống nhòm xinh xắn ở đây. Chúng ta nên nói một chút về các loại ống nhòm. Chúng như hai chiếc kính viễn vọng được gắn với nhau, đúng không? Đúng thế, vài vật thể được viết trong cuốn hướng dẫn ngắm sao More Winter Marathons là dành cho những người quan sát bằng ống nhòm. Chúng ta có loại ống nhòm kích cỡ 8x13, 10x50 và cuối cùng tới chiếc 11x80. Nhưng anh không cần phải dành nhiều thời gian lựa chọn cặp ống nhòm quá tốt đâu. Kích cỡ ống nhòm bình thường cho thiên văn học có thể là loại 7x50 hoặc 10x50. Để tôi giải thích thêm về các kích cỡ đó. Một cặp ống nhòm kích cỡ 10x50 có thể phóng đại vật thể lên tới 10 lần và đường kính ống 50mm. Còn loại 11x80 sẽ có thể phóng đại lên tới 11 lần và có đường kính ống là 80mm. Như thế thì hình ảnh khá lớn. Nó khoảng hơn 7,6 cm. Đúng vậy, nhưng đó là vấn đề với các loại ống chắc chắn trong tay thì chúng ta phải có đôi tay to chắn trong tay thì chúng ta phải có đôi tay to lớn như của Popeye. Đó chính là vấn đề. Có một loại ống nhòm kích cỡ 15x70 với độ phóng đại tới 15 lần và chúng ta có giá đỡ để giúp chiếc ống nhòm vững chắc. Đây đúng là giải pháp tốt. Anh có phương pháp ngắm sao nào rẻ hơn không? Anh có thể dùng chổi. Tôi sẽ không gợi ý cho mọi người làm thế đâu vì tôi đã từng thử một lần và tất cả mọi sinh vật của Chúa, kể cả nhện hay sên thì cũng đều rơi xuống. Về cơ bản chúng ta dùng chổi và quay ngược cho cán chổi xuống dưới, sau đó đặt chiếc ống nhòm trên phần chổi cứng. Nó có thể giúp giữ ống nhòm vững chắc cho anh ngắm sao đấy. Dĩ nhiên rồi. Hãy nói tới vài vật thể mà chúng ta có thể quan sát bằng ống nhòm. Hãy bắt đầu với M33, thiên hà Triangulum. Đây là thiên hà hình xoắn ốc, thành viên của một nhóm sao, bao gồm cả sao Tiên Nữ và vài thiên hà khác. Nó là vật thể khá thú vị, nhưng lại có bề mặt sáng rất mờ nhạt nên rất khó ngắm. Anh có thể quan sát nó như ống nhòm vì chúng ta có thể ngắm nhìn bầu trời trong phạm vi rộng lớn hơn và thu thập tất cả những ánh sáng tinh tú trên đó. Nó cách chúng ta gần 3 tỷ, chúng ta có thể ngắm nhìn bầu trời trong phạm vi rộng lớn hơn và thu thập tất cả những ánh sáng tinh tú trên đó. Nó cách chúng ta gần 3 tỷ năm ánh sáng. Thú vị thay, chúng ta thường tìm hình chữ nhật tạo ra bởi 4 ngôi sao sáng để tìm ra chòm sao Tiên Nữ. Nếu bắt đầu từ ngôi sao bên phải của hình chữ nhật di chuyển sang ngôi sao bên trái, tiếp tục theo hướng đó tới một ngôi sao có độ sáng tương tự. Sau đó từ ngôi sao này, nếu chúng ta rẽ phải thẳng lên bầu trời, chúng ta sẽ gặp một ngôi sao mờ hơn và một ngôi sao mờ hơn bên cạnh đó nữa.
Sao tiên nữ khá mờ nhạt nằm ngay bên cạnh ngôi sao đó. Nếu vào những đêm trời tối và trong thì rất dễ nhìn thấy nó. Nếu chúng ta vẽ một đường từ sao tiên nữ tới sao Mirac và tiếp tục với khoảng cách tương tự. Ôi Chúa ơi, nghe như hướng dẫn ngắm sao này là của riêng anh ấy. Nếu chúng ta vẽ một đường từ sao tiên nữ qua ngôi sao chính, tôi bị lạc thật rồi. Có điểm kết thúc không? Và đi theo hướng khác với khoảng cách tương tự thì nó chỉ chính xác tới chòm sao M33. Hãy tiếp tục với ngôi sao nào đó ngoài thiên hà của chúng ta tới ngôi sao nào đó trong thiên hà. Đó là Behind Cluster, sao M44. Thật thú vị, rất vui là anh đã dùng ống nhòm để quan sát một trong những vật thể đó vì kính viễn vọng không thể làm toát lên giá trị của nó. Độ phóng đại quá lớn. Thế khám phá ra rằng vài ngôi sao trong nhóm đó giờ đây chiếm giữ những hành tinh khác trong hệ mặt trời, và đó là nhóm sao rất được quan tâm. Có một nhóm sao khác cũng rất dễ thương. Tôi có làm anh ngôi sao trong nhóm đó giờ đây chiếm giữ những hành tinh khác trong hệ mặt trời, và đó là nhóm sao rất được quan tâm. Có một nhóm sao khác cũng rất dễ thương. Tôi có làm anh khó chịu khi nhắc tới các nhóm sao không? Không sao, tôi biết anh cố tình đưa chúng vào để làm tôi cảm thấy khó chịu mà. Anh không thể bỏ lỡ chòm sao Orion, được mệnh danh là kẻ săn lùng. Nó rất dễ nhìn thấy. Hãy tìm 3 ngôi sao tạo thành vành đai của Orion. Hãy theo chúng xuống phía dưới bên trái, anh sẽ thấy sao Thiên Lang, một ngôi sao sáng nhất trên bầu trời đêm. Ngay phía dưới sao Thiên Lang có một nhóm sao rất dễ thương là Messier 41. Rời khỏi nhóm sao này, chúng ta sẽ thấy một điều rất thú vị, và tôi nghĩ đây có thể là một trong những điều tuyệt vời nhất, đó là dải sao Campbell. À vâng, tôi đã nhìn thấy vài bức ảnh về nó trên trang Flickr, và vài người đã nhận xét về nó. Đây thực sự là một trong những vật thể chưa được khám phá. Nó khá dễ nhận thấy. Tuy thế thật đáng khen khi anh đã tìm thấy nó. Anh không nghĩ là sẽ nhìn thấy nó. Nó thuộc nhóm sao Camelopardalis, rất tối và khá khó để định vị môi trường xung quanh nó. Nhưng tôi có thể dạy cho anh một trò ảo thuật để tìm ra nó. Anh nói tiếp đi. Nếu chúng ta có nhóm sao Cassiopeia sắp theo hình dạng chữ W, chúng ta đi từ đầu bên phải của chữ W đó sang đầu bên trái. Nếu kéo dài đường thẳng đó tới cùng khoảng cách, chúng ta sẽ gặp chính xác dải sao Campbell. Nó giúp chúng ta định dạng dễ hơn. Mọi người có thể tìm chúng bằng cách sử dụng cuốn hướng dẫn More Winter Marathon và các cấu trúc hướng dẫn ngắm sao có sẵn trên trang web bầu trời đêm của BBC. Chúng ta có thể tìm thấy những điều thú vị trong cuốn Winter Marathon chỉ cần có bầu trời quang đãng. Anh có biết đây là dịp kỷ niệm 40 năm của sứ mệnh Apollo 17 không? Chris Lintott sẽ điểm lại vài nét nổi bật nhất về chuyến thám hiểm cuối cùng của con người lên mặt trăng. 10, 9, 8, 7. Bộ phận mồi lửa. Khởi động. Các động cơ được khởi động. Bộ phận mồi lửa sẵn sàng. 2, 1, 0. Phóng lên. Tên lửa phóng lên và nó tỏa sáng khắp cả khu vực. Trung tâm vũ trụ Kennedy tỏa sáng như ban ngày. Tàu vũ trụ Saturn V đang di chuyển khỏi mặt đất. Vào tháng 12 năm 1972, Apollo 17 được du hành lên mặt trăng. Đó là cảnh quay tên lửa Saturn V được phóng lên rất kỳ lạ và ấn tượng, mang theo phi hành đoàn gồm Ron Evans, nhà địa chất học Harrison Smith và người đàn ông rời khỏi mặt trăng cuối cùng, chỉ huy Eugene Cernan. Chúng ta có một bức ảnh tuyệt đẹp với các anh dưới kia. Con tàu vũ trụ Apollo 17 đã hạ cánh xuống thung lũng Littrow giữa những dãy núi được hình thành bởi một tác động lớn trong quá khứ. Đây là khu vực lý tưởng cho các nghiên cứu địa chất với các lớp đá nền cổ và các lớp trầm tích núi lửa mới. Các nhà phi hành vũ trụ đã ở đó suốt 3 ngày để thu thập các mẫu vật, tiến hành các thí nghiệm khoa học và đôi khi vui đùa cùng nhau. Chỉ huy Eugene Cernan là một phi công hải quân có kinh nghiệm. Ông bay lên vũ trụ lần đầu tiên với con tàu Gemini 9 trước Apollo và sau đó tiếp tục bay với Apollo 10. Vào năm 1982, Patrick đã phỏng vấn ông cho trang web bầu trời đêm. Gần đây tôi trở lại Texas để nói chuyện với người đàn ông rời khỏi mặt trăng cuối cùng. Các vấn đề định vị thì sao? Anh gặp vấn đề nào không? Chúng tôi đã nghiên cứu, dĩ nhiên là định hình mặt trăng. Chúng tôi đã nghiên cứu khu vực mà chúng tôi sẽ hạ cánh, và tôi thực sự tin rằng mình biết nó, ít nhất là từ trên không, cũng như nhờ kinh nghiệm của mình. Nhưng tôi khó nhận ra rằng mình đang ở trên một hành tinh khác. Thung lũng Littrow không làm tôi thất vọng. Với phong cảnh ấn tượng và các tảng đá mòn khác thường, các nhà phi hành vũ trụ rất bận rộn với việc thu thập các mẫu vật và các mảnh đá. Việc khám phá ra phần đất màu cam ở hố Shorty là ngoài mong đợi và rất thú vị. Này, có đất màu cam đấy.
Để yên đấy cho tới khi tôi nhìn thấy nó. Tôi kéo tấm kính che mặt lên, nó vẫn là màu cam. Thật tuyệt vời. Các mẫu đất màu cam được chuyển về trái đất. Với hàm lượng kẽm cao, những hạt thủy tinh này giờ đây được cho là đã hình thành trong các miệng núi lửa. Anh có thể nhìn thấy cái này trên TV màu của mình không? Tôi cá với anh đấy, sao có thể có đất màu cam trên mặt trăng được? Cuối cùng, chuyến khám phá khác thường trên mặt trăng cũng kết thúc và các nhà du hành vũ trụ phải trở về nhà. Chuyến du hành kết thúc một chương đầy ấn tượng trong lịch sử khám phá. Ông là người cuối cùng rời khỏi mặt trăng. Ấn tượng chung của ông về mặt trăng là gì? Ấn tượng của tôi về mặt trăng thực sự bị những ấn tượng khi nhìn về trái đất lấn át. Mặt trăng giống như bãi cát. Nó không màu nhưng khá đẹp. Nó rất lộng lẫy. Nó có những dãy núi cao nhất và có những khu vực băng phẳng hấp dẫn đến kỳ lạ. Thật là một ngày đẹp trời. Trời không có mây. 3, 2, 1. Châm lửa. Chúng tôi đang trên đường Houston. Di sản của Apollo 17 vẫn còn. Tàu vũ trụ trinh sát mặt trăng của NASA vẫn đang định dạng mặt trăng và gần đây nó chụp lại được khu vực hạ cánh của Apollo 17. Chúng ta có thể thấy thiết bị mặt trăng rất rõ, những vệt đường và thậm chí là cả dấu vết của các nhà du hành vũ trụ vào tháng 12 năm 1972 vẫn còn mới nguyên như thể họ vừa mới lên đó. Vì trên mặt trăng không có các điều kiện thời tiết nên thời gian dường như tĩnh tại ở đây. Quay trở lại trái đất, các mẫu vật mà các nhà du hành vũ trụ mang về hiện vẫn cho chúng ta biết nhiều thông tin mới mẻ về mặt trăng, hành tinh cận kề trong vũ trụ của chúng ta. Katie Joy đã may mắn làm việc với vài trong số những di tích quý giá này. Apollo 17 đã hạ cánh xuống một vị trí đặc biệt trên mặt trăng, có thể là nơi thú vị nhất trong các điểm đến của Apollo. Tại sao lại ở đó? Có điều gì thú vị? Họ đã tới bờ của lòng chảo tác động Serenitatis, một trong những lòng chảo tác động lớn gần bờ mặt trăng. Đây là ranh giới giữa bờ của lòng chảo đó và các khu vực cao nguyên xung quanh, nơi có thung lũng Littrow bị nham thạch phủ kín. Vì thế đây là khu vực rất đa dạng về mặt địa lý. Nó vừa có đá cao nguyên để chúng ta có thể nghiên cứu các chất liệu cổ trên mặt trăng, vừa có các lớp nham thạch mới. Vì thế nó mang lại nhiều manh mối để tìm hiểu lịch sử địa chất của mặt trăng. Khu vực biển ở đó vô cùng kỳ vĩ. Họ đã mang về khoảng 110 kg đá mặt trăng và kết quả này còn hơn tất cả các sứ mệnh Apollo. Chúng ta có phần lõi khoan sâu trên Apollo 17 để con tàu có thể mang về phần chất liệu từ độ sâu 3 mét phía dưới bề mặt mặt trăng. Nằm sâu dưới chất regolith bao phủ bề mặt mặt trăng, phần lõi khoan sâu này cho chúng ta hiểu về loại chất liệu nào đã được hình thành ở các vùng khác nhau trên mặt trăng trong quá khứ. Vì thế nó thực sự rất quan trọng. Con tàu có một nhà khoa học và một nhà địa chất để định hướng hạ cánh ở điểm nào. Tôi nghĩ điều đó đã giúp ích rất nhiều trong sứ mệnh sau cùng này. Tàu vũ trụ Apollo 18, 19, 20 cũng có các nhà địa chất. Đáng buồn thay họ chưa bao giờ được tới đó. Đúng vậy, 3 sứ mệnh sau cùng đã được lên kế hoạch nhưng chưa bao giờ được thực hiện. Nhưng có lẽ trong tương lai khi chúng ta quay trở lại khám phá các bề mặt của các hành tinh khác, sẽ có nhiều nhà khoa học hơn có cơ hội tương tác và thử nghiệm bề mặt. Tôi sẽ tình nguyện đi trước nếu chỉ cần một nhà thiên văn học. Tôi thích được tới một hành tinh mới nhưng không có cơ hội. Chị nói gì về những di sản khoa học thật sự của các sứ mệnh Apollo? Không chỉ là Apollo 17 mà là tất cả các sứ mệnh Apollo. Nhiều mẫu vật vẫn còn được nghiên cứu trong các phòng thí nghiệm khắp thế giới. Vì thế khi công nghệ phát triển suốt 40 năm qua, chúng ta có thể nghiên cứu các số lượng mẫu vật ngày càng ít hơn và tìm ra các loại thông tin mới. Điều thực sự thú vị từ những mẫu vật đất màu cam mà Apollo 17 thu thập được, đó là chúng rất giàu phân tử nước. Cho thấy chất liệu của mặt trăng ẩm ướt hơn chúng ta vẫn nghĩ. Điều này giúp chúng ta hiểu hơn về cấu trúc bên trong của mặt trăng và nguồn gốc của các loại chất liệu không ổn định trên đó. Những thí nghiệm đó vẫn kéo dài tới sau khi các nhà du hành vũ trụ rời khỏi đó. Vì thế chúng ta có được những thông tin địa chấn cho chúng ta biết về sự thay đổi trên bề mặt của nó. Tìm kiếm các sự kiện động đất trên mặt trăng sao? Chính xác, từ khu vực cụ thể này, nhưng đồng thời cũng hiểu được luồng hơi nóng và môi trường nhiệt của mặt trăng. Chúng ta cũng đặt các gương phản xạ trên đó để chiếu các tia laser lên từ trái đất để hiểu mặt trăng đang di chuyển cách xa chúng ta như thế nào. Như vậy chúng ta có nhiều manh mối địa chất học từ những mảnh đá mặt trăng và cũng có nhiều thí nghiệm khoa học trên bề mặt của nó. Katie, cảm ơn cô. Khi chúng tôi mang mảnh đá này hay vài mảnh khác về Houston, chúng tôi muốn chia sẻ nó với nhiều đất nước khác trên thế giới. Chúng tôi hy vọng rằng nó biểu trưng cho cảm xúc của chúng tôi, cảm xúc về chương trình Apollo và là biểu tượng của loài người rằng chúng ta có thể sống trong hòa bình và môi trường cân bằng trong tương lai.